Xin tất cả mọi người. Trong số lần này thì mọi người có tò mò là Đại Phét Len sẽ mang đến cho anh chị một căn hộ như thế nào không ạ? Ngay bây giờ thì em sẽ không để mọi người chờ đợi lâu nữa mà sẽ giới thiệu qua một vài thông tin về căn hộ mà ngày hôm nay Ngọc Anh sẽ cùng dẫn các anh chị đi xem nhé. Đây là một căn hộ thuộc tầng cao của phân khu S3 thuộc tòa S302, nằm trong dự án Vinhome Smart City. Căn hộ này có tổng diện tích là 54 m² thông thủy, gồm 2 phòng ngủ, 1 vệ sinh và hiện tại đang được giao bán với mức giá 2 tỷ 430 triệu đồng chưa bao gồm phí sang tên. Toàn bộ đồ nội thất sẽ được để lại cho gia chủ mới. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi ngắm nghía xem trong căn hộ này có điều gì đặc biệt và thú vị nhé. Đầu tiên, em muốn giới thiệu với các anh chị về khu vực ban công của căn hộ. Ban công của căn hộ hiện tại đang ở hướng Đông Nam. Nếu xét theo phong thủy thì đây là một hướng rất đắc địa và được nhiều người yêu thích. Ở ngoài ban công, em xin phép được vén cái tấm rèm này sang một chút để các anh chị nhìn rõ hơn. Ở ngoài ban công hiện tại đang được set up một khu vườn nhỏ, một bộ bàn ghế khá là xinh xắn cho hai người. Chúng ta có thể ngồi ngắm cảnh hoặc là ngồi uống nước chill chill, rất là thú vị phải không ạ? Tiếp theo, bước vào trong căn hộ thì điều mà em rất là thích ở căn hộ này chính là cái tông màu đang được gia chủ lựa chọn cho toàn bộ tổng thể của căn hộ. Gia chủ lựa chọn một cái gam màu xanh dương nhạt rất là hiện đại, trẻ trung và nó làm bừng sáng cả không gian căn hộ, đem đến cho chúng ta một cảm giác vô cùng thoáng đãng và mát mẻ khi bước vào trong căn hộ này. Đây chính là khu vực phòng khách của căn hộ. Chiếc bộ ghế sofa màu xanh dương làm nổi bật gian tổng thể của phòng khách. Phía trên thì gia chủ lựa chọn một cái bức tranh trừu tượng cũng khá là phù hợp với cái tông màu của cả căn hộ này. Trước mặt em là một chiếc bàn uống nước nhỏ. Và đây ạ, các anh chị có thể nhìn thấy là từ những cái tiểu tiết rất là nhỏ, ví dụ như là cái bộ trà này, bộ ấm chén này cũng được gia chủ lựa chọn một cái gam màu sao cho nó phù hợp với cả tất cả các nội thất khác trong căn hộ. Chúng ta có một cái kệ tivi và bên ngoài cái kệ này thì đây chính là một cái tủ để đồ mà gia chủ đã lựa chọn để thiết kế cho căn hộ này. Trong tủ để đồ này của chúng ta có đèn led rất là sáng và chúng ta hoàn toàn có thể lựa chọn để trang trí những cái vật dụng trong gia đình ở cái khu vực như thế này. Như các anh chị có thể nhìn thấy là toàn bộ tủ kệ cũng được lựa chọn một cái gam màu nó đồng bộ với cả những cái nội thất khác trong căn hộ này. Ngay kế bên tay em đây chính là khu vực bàn ăn. Căn hộ này hiện tại thì cũng có ít người ở, thế nên là gia chủ đã lựa chọn một cái bộ bàn ăn dành cho hai người rất là xinh xắn, nhẹ nhàng. Cái bộ bàn ăn này dưới cái ánh đèn led trang trí thế này, nó làm cho cái căn phòng của chúng ta trông thật là dễ chịu phải không ạ? Bộ bàn ăn này hiện tại chỉ có 2 chiếc ghế cho hai người ngồi, nhưng gia chủ đã tối ưu hóa diện tích bằng cách đặt một chiếc ghế băng dài ở đây. Tức là khi có khách đến nhà, chúng ta hoàn toàn có thể kéo bộ bàn ăn ra bên ngoài và tận dụng chiếc ghế băng này để trở thành một chiếc ghế ngồi ăn trên cái bộ bàn ăn như thế này. Cái gam màu trắng rất là trang nhã như thế này, nó làm cho căn hộ trở nên rất là xinh xắn dưới cái ánh đèn led trang trí. Và đây, ghế băng dài cũng được gia chủ lựa chọn cái gam màu cùng tổng thể với ngôi nhà phải không ạ? Phía sát tường thì có một cái tấm gương rất là lớn, nó làm cho cái không gian diện tích của căn hộ trông rộng hơn rất là nhiều. Khi mà đứng trong căn hộ này thì em không có cảm giác đây là một căn hộ chỉ 54 m² mà rộng hơn thực tế rất là nhiều do những cái cách thiết kế cũng như là bố trí sắp đặt các cái nội thất, các cái đồ dùng trong căn hộ của gia chủ. Tiếp theo sau đây em sẽ giới thiệu với các anh chị về số những cái tủ kệ để đồ của gia chủ. Ở đây chúng ta có
những cái tủ để đồ vừa là để trang trí này, với những cái tủ mà có mặt kính như thế này chúng ta sử dụng để trang trí, và gia chủ vẫn lắp cái đèn led. Và những cái tủ kín như thế này thì chắc là chúng ta sẽ có thể sử dụng để đồ. Trên mặt bàn đây thì gia chủ hiện tại đang tận dụng để đặt một cái bể cá rất là xinh. Một căn hộ chỉ 54 m², nhưng mà các anh chị có thấy không ạ? Cái gì trong căn hộ này cũng có. Nó giống như là một cái khu vườn thu nhỏ, có cả cây cỏ, có cả động vật. Và đây phía bên cạnh chính là một cái ghế băng, mà theo em hiểu thì đây là cái ghế để đi giày trước khi chúng mình ra khỏi nhà. Phía bên trên gia chủ lựa chọn một cái đồng hồ rất là cường điệu để làm điểm nhấn cho cái không gian này. Vẫn là cái gam màu xanh để nó không bị khác so với những cái thiết kế khác, nhưng mà gia chủ lại lựa chọn một cái tông màu xanh đậm hơn rất là nhiều để nó tạo được cái điểm nhấn, nó không làm cho cái không gian nó bị loãng bởi cái màu xanh nhạt như thế này. Cạnh cửa ra vào chính là hệ thống tủ giày. Gia chủ đang tận dụng cả hai phần, tủ trên và tủ dưới đều có thể để giày dép. Với một cái diện tích khá là lớn như thế này thì toàn bộ giày dép chúng ta có thể để bên trong và giúp cho căn hộ trở nên gọn gàng, sạch sẽ hơn. Tiếp theo sau đây em muốn giới thiệu với các anh chị về không gian bếp. Chúng ta vẫn nhìn thấy một cái gam màu chủ đạo của căn hộ là gam màu xanh trắng ở cái không gian bếp này, phải không ạ? Những cái khoang bếp ở phía trên màu trắng kết hợp với kính bếp màu xanh, và các cái ngăn kéo và các cái ngăn tủ phía dưới màu xanh, nó tạo nên một cái cảm giác rất là nhẹ nhàng, thư thái. Chắc hẳn là cái không gian với một cái không gian bếp thoáng đãng như thế này thì rất nhiều bà nội trợ sẽ mong muốn mình sẽ được đứng đây để cùng tạo ra những món ăn ngon và hấp dẫn cho gia đình, phải không nào? Gia chủ sẽ để lại cho chúng ta bếp từ và máy hút mùi. Cái điều em rất là thích từ những cái chi tiết trong căn hộ này, ví dụ như cái bộ bếp này, ví dụ như cái bộ nồi này ạ. Gia chủ đã lựa chọn một cái màu sắc nó hài hòa với màu của bếp, hài hòa với màu tổng thể của căn hộ. Phải nói là gia chủ của căn hộ này rất là tỉ mỉ, chi tiết và có những cái sự đầu tư nhất định về thiết kế của căn hộ. Chúng ta cũng có cái khoang để lò vi sóng. Rồi, vừa rồi thì em đã giới thiệu với các anh chị về phòng bếp và phòng khách. Bây giờ chúng ta sẽ cùng vào tham quan hai phòng ngủ chính của căn hộ để xem là những cái thiết kế ở trong hai phòng ngủ này thì có gì đặc biệt hơn so với cả tổng thể của căn hộ nhé. Xin mời các anh chị. Trước khi đến với hai phòng ngủ thì em muốn giới thiệu cho các anh chị về không gian phòng vệ sinh. Giống như những căn hộ khác thì buồng vệ sinh có không gian ướt và không gian khô, được ngăn cách bằng một cái cánh cửa gỗ. Chúng ta có thể tận dụng hai người cùng sử dụng một lúc, rất là tiện lợi, phải không nào? Phía bên tay phải của em đây chính là phòng ngủ đầu tiên mà em muốn giới thiệu với các anh chị. Xin mời các anh chị. Có thấy cái tông màu quen thuộc không ạ? Nó đã được thiết kế từ không gian phòng bếp, phòng khách, và bây giờ là vào đến phòng ngủ chúng ta vẫn thấy cái tông màu đó, phải không? Ở trong phòng ngủ này được thiết kế khá là đơn giản với gam màu chủ thể là màu xanh dương. Phòng ngủ này thì có view hướng đông nam, và với view nội khu từ trên cao thế này thì em cũng rất là thích, với một cái không gian trước mắt rất là thoáng đãng. Và chúng ta hoàn toàn có thể đón nhận những cái luồng không khí tự nhiên khi mà chúng ta mở cửa sổ ra. Bên cạnh đó thì cái không gian này nó làm cho cái căn phòng nó sáng và nó rộng rãi hơn rất là nhiều. Trong phòng ngủ này như em đã giới thiệu là gia chủ vẫn sử dụng cái gam màu chủ đạo tổng thể của cả căn hộ, nhưng với những cái sắc độ khác nhau. Ví dụ như những cái kệ, những cái tủ này thì sẽ là một cái tông màu khá là nhạt, nhưng mà cùng với cái tông màu xanh đó thì giường lại được sử dụng một cái màu xanh đậm hơn một chút, hoặc là từ những cái bộ ga gối như thế này cũng vẫn là màu xanh, nhưng với những cái sắc độ khác nhau, nó làm cho cái không gian căn phòng vẫn có sự hài hòa, đồng nhất với nhau nhưng không quá nhàm chán mà vẫn có những cái điểm nhấn nhá. Trong phòng ngủ của chúng ta thì có bàn trang điểm nhỏ này, tủ quần áo cũng như là các kệ để đồ. Gia chủ rất là thích đèn led, em thấy là các kệ tủ ở đây cũng được sử dụng cái hệ thống đèn led làm nhấn nhá, làm cho sáng căn phòng hơn. Và đây ạ, gia chủ và đây là 3 bức tranh mà gia chủ lựa chọn để trang trí cho phòng ngủ.
với việc lựa chọn 3 bức tranh với nội dung và màu sắc như thế này thì cũng khá là hài hòa với căn phòng rồi. Tuy nhiên nếu là em thì em sẽ muốn là treo 3 bức tranh này lên cao và lắp thêm một chiếc tivi nhỏ ở đây. Chúng ta có thể vừa nằm vừa xem phim, chắc chắn là nghĩ thôi đã cảm thấy rất là thoải mái đúng không ạ? Còn bây giờ thì em sẽ tiếp tục dẫn các anh chị đi xem những phần còn lại của căn hộ này. Ví dụ như đây ạ, phía bên tay trái của em, một cái sự trang trí mặc dù nó rất là đơn giản và nhẹ nhàng thôi, nhưng nó cũng tạo nên được những cái đặc điểm, những cái nét nổi bật riêng của căn hộ này. Và theo như em đang cảm nhận thì gia chủ của căn hộ rất thích yêu cây cỏ. Chúng ta có thể nhìn thấy một hàng cây ngoài ban công mà vừa nãy em giới thiệu này. Trong căn hộ thì có rất nhiều bình hoa, và đây những cái cây rất là nhỏ xinh này thôi được gia chủ lựa chọn để lắp trên tường này. Nó cũng làm cho căn hộ trở nên xinh xắn thêm nhiều phần. Hoặc là đây, một cái kệ cao rất nhiều tầng nhưng chỉ toàn là để trồng cây, thì nó vừa giúp cho căn hộ đẹp hơn, nó lại vừa giúp điều hòa không khí, nó tạo một cái không gian xanh mát cho căn hộ này. Cái không gian này hiện tại đang được gia chủ lựa chọn để trang trí thôi ạ. Ngoài cái khu vực cây cối thế này thì có cả các tủ để đồ, kệ để đồ trên này, tủ dưới này, mặt bàn cũng để trang trí. Nhưng mà nếu như gia đình có đông người hơn thì chúng ta có thể biến tấu cái không gian này một chút để nó tận dụng được nhiều hơn. Ví dụ như là phòng đọc sách này, không gian đọc sách này, không gian làm việc, không gian bàn học. Đó là một số những cái gợi ý mà em nghĩ là các gia chủ mới khi nhận nhà có thể nghiên cứu thêm. Còn bây giờ là phòng ngủ cuối cùng mà em muốn giới thiệu với các anh chị. Và phòng ngủ cuối cùng này thì nó khác biệt một xíu so với cả cái thiết kế tổng thể của cả ngôi nhà. Chúng ta sẽ cùng bước vào bên trong phòng ngủ để xem cái sự khác biệt đó là gì nhé. Trong phòng ngủ này thì các anh chị có nhìn thấy điều khác biệt không ạ? Đó là trái ngược với cái cốc tông xanh của tổng thể của cả căn hộ, thì phòng ngủ này lại lựa chọn một cái gam màu hồng rất là nữ tính. Chắc hẳn là nhìn phòng ngủ này thì mọi người ai cũng thể đoán ra được đây là phòng ngủ đang được sử dụng cho một bạn gái trong nhà, phải không? Tuy nhiên thì gia chủ có đề xuất là nếu như mà gia chủ mới mà muốn sơn lại cái căn hộ này, muốn sơn lại căn phòng này để cho nó màu tổng thể với cả ngôi nhà, hoặc là để phù hợp với một bạn nam, thì gia chủ hoàn toàn có thể sơn lại theo gam màu xanh hoặc là gam màu ghi sáng. Hiện nay cũng đang được rất nhiều người yêu thích. Và đây ạ, phòng ngủ này của chúng ta có một chiếc giường. Và em thấy là chiếc giường này nó khá là kỳ công khi mà nó được nối với rất nhiều những cái tủ cũng như là kệ để đồ như thế này. Ngoài ra thì phòng ngủ có sử dụng thiết kế ngăn để đồ âm tường, tức là chúng ta vừa có không gian để đựng đồ, vừa tối ưu hóa diện tích, không làm mất đi nhiều diện tích trong phòng ngủ. Một cái bức tranh rất là lớn, vẫn có những cái sự đan xen của màu hồng và màu xanh cũng là điểm nhấn cho phòng ngủ này. Chúng ta có một cái bàn học nhỏ ở đây với một cái hệ thống tủ sách và kệ sách liền kề như thế này, có thể tận dụng để phục vụ cho nhiều mục đích khác nhau, ví dụ như là học hành hoặc là làm việc. Và như các anh chị có thể nhìn thấy là không gian của cái phòng ngủ này nó sáng bừng lên, bởi vì gia chủ vẫn là một người ưa thích cái hệ thống đèn LED được lắp trong tất cả các cái ngăn, tủ để đồ cũng như là bàn học như thế này. Rất là đẹp phải không ạ? Bây giờ thì còn một không gian nhỏ xíu nữa thôi mà em muốn giới thiệu nốt với tất cả các anh chị, đó chính là lô gia của căn hộ. Lô gia hiện tại thì đang được sử dụng giống như một nhà kho nhỏ để đồ. Ngoài ra thì chúng ta có máy giặt cũng như là hệ thống dàn treo thông minh để giặt giũ phơi phóng quần áo. Vậy là vừa rồi thì em đã giới thiệu với các anh chị những đặc điểm nổi bật về căn hộ vô cùng xinh đẹp và đáng yêu này phải không ạ? Các anh chị có cảm nhận thế nào sau khi nghe phần review của em thì hãy vui lòng comment xuống bên dưới để Đại Fatland được biết. Mọi thắc mắc chúng em xin được giải quyết qua số hotline 0869 899 233. Và đừng quên nhấn like, share and subscribe cho các video của Đại Fatland để giúp kênh YouTube của Đại Fatland ngày một phát triển hơn. Còn bây giờ thì xin chào tất cả mọi người.